Vụ bà trùm ma túy Oanh Hà, Viện Kiểm sát đề nghị 28 án tử hình, 5 án chung thân. Theo đại diện Viện Kiểm sát, vụ án của bà trùm ma túy Oanh Hà và các đồng phạm diễn ra trong thời gian dài và có tính chất xuyên quốc gia, đặc biệt nghiêm trọng. Ngày 26 tháng 12, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nêu quan điểm luận tội và đề nghị mức án đối với phiên tòa xét xử bị cáo Vũ Hoàng Oanh, 67 tuổi, thường gọi Oanh Hà, và 34 bị cáo về các tội mua bán trái phép chất ma túy, vận chuyển trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy. Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án tử hình đối với các bị cáo Vũ Hoàng Oanh, Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Anh Bảo Quốc cùng 25 bị cáo khác về các tội mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy. Có 5 bị cáo bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án chung thân, gồm Nguyễn Ngọc Duy, Đinh Xuân Dương, Tạ Thị Duyên, Trần Thị Minh Huyền và Nguyễn Thị Thanh Thảo. 2 bị cáo Trần Thị Bích Nguyệt và Trần Ngọc Phụng bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy. Theo đại diện Viện Kiểm sát, đây là vụ án vận chuyển, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy đặc biệt nghiêm trọng, xuyên quốc gia, do các đối tượng người Việt Nam sống ở nước ngoài cấu kết với các đối tượng trong nước vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam để tiêu thụ. Các đối tượng đã điều hành hoạt động mua bán ma túy bằng cách sử dụng mạng xã hội Signal lấy biệt danh là Colombia, Moscow hoặc Moscow Russia chỉ đạo chia đoạn, cắt khúc tránh bị phát hiện, dùng đầu số điện thoại của Mỹ hoặc Campuchia liên lạc giao nhận ma túy, sử dụng tài khoản trung gian mang tên Hoàng Công Tu để thanh toán tiền mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy với tổng số tiền khoảng 1.400 tỷ đồng. Tổng cộng, các bị cáo đã vận chuyển chót lọt hơn 626 kg ma túy. Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định, bị cáo Oanh là người có vai trò chủ mưu cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo các bị cáo Nguyễn Văn Nam, Đinh Xuân Dương, Lương Thị Thu Huyền, Nguyễn Văn Vũ, Nguyễn Anh Bảo Quốc, Lê Thanh Tâm. Do bị cáo Oanh không thừa nhận hành vi phạm tội nên không xác định được số tiền hưởng lợi trong việc mua bán ma túy của bị cáo. Ngoài ra, trong quá trình điều tra và tại tòa, bị cáo cho rằng không mua bán trái phép chất ma túy nên không thừa nhận hành vi phạm tội. Tuy nhiên, căn cứ hồ sơ cùng lời khai của các bị cáo khác tại tòa đã có đủ căn cứ xác định bị cáo Oanh là chủ mưu, cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện hành vi phạm tội. Viện Kiểm sát cũng khẳng định bị cáo Nguyễn Anh Bảo Quốc đã có vai trò giúp sức tích cực cho Oanh vận chuyển trái phép 174 kg ma túy. Bị cáo Nguyễn Văn Nam có vai trò giúp sức tích cực cho Oanh trong việc mua bán hơn 384 kg ma túy và được trả công 15,5 tỷ đồng. Quá trình điều tra, bị cáo Nam đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình và các bị cáo khác để giúp cơ quan điều tra khám phá vụ án.